Vlog dựa trên cuộc liên hôn giữa Tùng Tán Cán Bố với Văn Thành Công Chúa. Và đứng trước chùa Đại Chiêu thì nhắc tới Công Chúa Văn Thành, chúng ta phải xem một số trình diễn cực kỳ ấn tượng với hàng ngàn diễn viên. Đó chính là Công Chúa Văn Thành Show. Bây giờ cũng đã chiều tối rồi, đã 7 rưỡi 8 giờ tối rồi mà vẫn còn rất là nắng. Chúng ta hãy di chuyển qua show Công Chúa Văn Thành nha. Ở đâu thì chúng ta vẫn có thể thấy được toàn cảnh của cung điện Potala. Ở đây nhìn thẳng qua cũng thấy được cung điện nữa. Đây rất là lớn. Cổng đi vào thôi đã thấy một cái chương trình thực cảnh rất là hoành tráng rồi. Thì vẽ Công Chúa Văn Thành như 580 tệ. Nhưng nói theo chương trình này đã mười mấy năm rồi và tới bây giờ vẫn còn trình diễn. Chúng ta hãy vào trong để tìm hiểu về cuộc đời cũng như là cuộc hôn thú giữa Văn Thành Công Chúa và Tùng Tán Cán Bố nhé. Thì trước khi Phật giáo du nhập vào Tây Tạng thì trước đó người Tây Tạng là theo đạo Bon. Họ sẽ thiên về sử dụng pháp thuật cũng như là thần thông. Tùng Tán Cán Bố là vị tán phổ đầu tiên, nói chung là hoàng đế của vương quốc Thổ Phồn, đã thống nhất lại thành một cái vương quốc rất là hùng mạnh vào lúc đó. Và Tùng Tán Cán Bố cũng là người mà đã làm cho hưng thịnh Phật giáo tại Tây Tạng này. Và đặc biệt là hưng thịnh hơn nữa là câu chuyện rất là nổi tiếng về việc mối lương duyên giữa một vị tán phổ của một cái vương quốc xa xôi trở thành phò mã của Đông Thổ Đại Đường khi mà kết hôn với Văn Thành Công Chúa của Đại Đường. Liên hôn thời phong kiến là một chuyện hết sức bình thường. Tùng Tán Cán Bố thấy các nước xung quanh như là Đột Quyết và Thổ Dục Hồn đều kết hôn với công chúa nhà Đường, nên cũng phái người đến Đại Đường cầu hôn ước, nhưng mà bị từ chối do là quốc lực Thổ Phồn chưa được coi trọng. Một phần nữa là Thổ Dục Hồn là một cái quốc danh nhỏ hàng xóm với Thổ Phồn, ngăn cản Đường Thái Tông gả công chúa cho Tùng Tán Cán Bố do là hai nước có thù địch. Thế là vua Thổ Phồn cho quân đánh Thổ Dục Hồn, còn rêu rao nếu mà nhà Đường không gả công chúa thì sẽ cho quân tiến vào Trung Nguyên. Đường Thái Tông thấy Thổ Phồn cũng có thực lực nên hứa sẽ gả hôn. Lúc này tại thành Trường An của nhà Đường, niên hiệu Trinh Quang năm thứ 14 đời vua Đường Thái Tông, tức là năm 640, Tùng Tán Cán Bố phái tể tướng Lộc Đông Tán mang theo 5.000 lượng vàng bạc châu báu đến Trường An. Tây Tạng lúc này còn là một cái vương quốc lạc hậu, cách trở và xa xôi, nên khi mà đến Trường An, sứ thần Thổ Phồn Lộc Đông Tán không khỏi ngạt thở trước những cái cung điện xa hoa của thành Trường An. Tương truyền lúc đó có tới 5 sứ thần đến xin liên hôn. Đường Thái Tông đã ra một cái cuộc đại thách đố, xem sứ thần nào giải được thì sẽ gả công chúa cho nước đó. Những thách đố đó là luồn sợi dây tơ qua viên ngọc cũ Khúc Minh Châu, tách đàn ngựa chính xác thành 100 cặp ngựa con và ngựa mẹ, ban đêm ra vô hoàng cung mà không bị lạc đường. Và thách đố cuối cùng đó chính là phân biệt trong nhóm 300 người sĩ nữ rằng ai là công chúa thật. Nhờ tài trí mà sứ thần Thổ Phồn phát hiện ra ngay ai là công chúa thật, lập tức tiến lại gần và nói: Văn Thành công chúa tôn kính, thần phụng mệnh Tạng Vương Tùng Tán Cán Bố đến để cung thỉnh công chúa về Thổ Phồn. Sứ thần Lộc Đông Tán đã dạy được tất cả các câu đố nên được chọn để liên hôn. Thực chất công chúa Văn Thành không mang dòng máu hoàng tộc của họ Lý, mà là con gái của một vị thân vương nào đó, thế thân để gả đi để cầu hòa chính sự mà thôi. Trước khi lên đường, hoàng đế Đại Đường đã trao của hồi môn cho công chúa rất nhiều báu vật, trong đó có một cái cặp nhật nguyệt bảo kính, khi nàng nhớ quê hương có thể lấy ra soi, cùng với 360 quyển kinh thư với đoàn tùy tùng gồm nhiều thầy thuật tướng, thái y và ngự lâm quân dẫn đường. Đặc biệt trong đó có một cái bảo vật mà mình đã kể trong tập trước, đó chính là bức tượng Thích Ca Mâu Ni lúc 12 tuổi bằng vàng được đúc vào thời của Đức Phật còn tại thế, nay được tôn thờ trong ngôi chùa Đại Chiêu Linh Thiên ở trung tâm của thủ phủ Lhasa.
Một năm sau, Đường Thái Tông phái lễ bộ thượng thư Lý Đạo Tông hộ tống Vân Thành công chúa đến Đất Tạng, còn cho xây dựng một cái ly cung ở phía nam Thanh Hải là nơi có trách nhiệm đón tiếp. Số làm dâu bị gả đi xa, nàng công chúa Vân Thành mỏng manh phải chịu một cái quãng đường xa ngàn dặm, vượt qua biết bao nhiêu là sa mạc và thảo nguyên mênh mông. Một tháng sau, đoàn rước dâu mới tới được Hà Nguyên của Thanh Hải. Do là điều kiện giao thông lúc này rất là khó khăn trắc trở nên phái đoàn đi rất là cực khổ. Vân Thành công chúa nhớ Trường An gia diết, nàng mới lấy cái tấm kính mà phụ hoàng ban cho để mong có thể nhìn thấy hoàng cung. Nhưng mà cái mà công chúa nhìn thấy chỉ là gương mặt tiều tụy của chính mình. Nàng sầu não làm rơi tấm gương. Từ chỗ đó độn lên một cái ngọn núi được đặt tên là Nhật Nguyệt Sơn. Ngày nay thì nó nằm ở thành phố Tây Ninh thuộc tỉnh Thanh Hải. Và cũng tại đây thì Vân Thành công chúa gặp gỡ phu quân là Tùng Tán Cán Bố. Nhà vua đã đi rất xa từ La Sa xuống Thanh Hải để mà nghênh đón nàng. Với tư cách là phò mã của Đông Thổ Đại Đường, Tùng Tán Cán Bố bái kiến Giang Hạ Vương Lý Đạo Tông và gửi lời cảm tạ đến Đường Thái Tông, rồi rước nàng dâu tiến sâu vào lãnh địa cao nguyên thổ phồn. Vậy là Vân Thành công chúa chính thức bước vào Đất Tạng, một thế giới mới lạ mở ra với một cái nền văn hóa khác, tín ngưỡng khác, mà cuộc sống ở đây rất mộc mạc, không như là chốn Trường An hoa lệ của cô. Nhưng mà để đến được Ra Sa còn một cái chặng đường rất gian nan. Trong khi đó ở Ra Sa, một đại công trình đang được xây dựng với quy mô hết sức hoành tráng, lớn nhất từ trước đến nay ở vương quốc thổ phồn, quy tụ đóng góp của hàng ngàn nhân công. Từ trước tới giờ thì Tùng Tán Cán Bố cai trị bộ lạc thổ phồn chỉ ở trong liều mà thôi. Nay để nghênh đón công chúa Vân Thành, ngài đã điều động tài lực để xây dựng một vương cung lộng lẫy. Ngoài việc cho xây các cung điện, nhà vua còn cho xây dựng đại chiêu tự để tôn thờ bảo vật là tượng Phật Thích Ca Mâu Ni đang trên đường tới Ra Sa. Cả triều đình và thần dân đều háo hức đón chờ Vân Thành công chúa đến. Việc đón tiếp long trọng như thế này cho thấy là vua Tùng Tán Cán Bố hết sức coi trọng mối liên hôn với đại đường như thế nào. Và hoàng cung hoành tráng cũng được hoàn thành vào thế kỷ thứ 7 khi nhà vua cho về đô về La Sa. Và công trình lộng lẫy này ngày nay đó chính là cung điện Potala. Và bây giờ thì mình đã đến được cung điện Potala. Đây từng là nơi ở của những cái vị Đạt Lai Lạt Ma cho đến Đạt Lai Lạt Ma thứ 14. Và bây giờ thì đây trở thành một cái viện bảo tàng. Cung điện Potala này thì trong tiếng Việt nghĩa là Bố Lạc La Cung, được lấy tên theo núi Phổ Đà. Núi Phổ Đà là nơi cư ngụ của Đức Quan Thế Âm Bồ Tát. Những vị Đạt Lai Lạt Ma ở đây được xem như là những cái vị Bồ Tát sống. Một trong những cái câu chuyện huyền bí nhất của Tây Tạng này đó chính là
sự tái sinh của những cái vị Đạt Lai Lạt Ma. Những vị Lạt Ma ở đây vừa là những người mà lãnh đạo tôn giáo cũng như là vừa lãnh đạo quốc gia luôn. Cung điện này thì được xây dựng bởi vị Đạt Lai Lạt Ma thứ 5. Ở trong hình thì mình thấy rất là nhỏ ha, nhưng mà tới đây rồi mới thấy sự đồ sộ rất là to lớn, rất là khổng lồ. Và du khách thì phải đi rất là cao lên trên đó, ước tính là khoảng 150 mét lận. Và chúng ta sẽ đi mặt trước và tất cả mọi người sẽ đi xuống bằng mặt sau. Bây giờ thì mình sẽ vào bên trong nha. Wow, người Tạng mặc đồ rất là đẹp, trang phục của họ rất là hay ha. Rất nhiều màu sắc và đeo rất là nhiều những cái vòng ngọc giống như mình mua nè. Ở trên này thì mọi người sẽ rất là dễ để mua những cái vòng ngọc như thế này, gọi là đá thiên Tây Tạng. Trên này gọi là thiên châu không mà, những cái mắt thần của vũ trụ. Wow, từ đây mình có thể thấy rất là nhiều người xếp hàng đi bộ dọc theo cái hành lang để lên trên Hồng Cung. Quá cao rồi, nhìn trong hình thì tưởng đâu là cung điện không hề đồ sộ, ra đây mới thấy là quá khổng lồ. Mình đã đến những cái tiểu Tây Tạng khác như là ở Ladakh của Ấn Độ, ở Vân Nam hay là ở Thanh Hải, nhưng mà đây mới là địa điểm chính thức của Phật giáo Tây Tạng, gọi là trái tim của Phật giáo Mật Tông. Đây có thể là một cái cung điện cao nhất mà mình từng đi. Lên đây rất là cao, và đặc biệt là trong cái giờ trưa như thế này. Mọi người biết là ở đây rất là gần mặt trời, bởi vậy rất là nóng, tia cực tím rất là mạnh, không khí loãng nữa. Nói chung khí hậu đây rất khắc nghiệt nhé. Từ đây nhìn xuống thì mọi người sẽ thấy một cái quảng trường, ở trên cái ngọn núi đó có ghi một cái dòng chữ đó là Tổ quốc vạn tuế. Chưa ở đâu ở Trung Quốc mà mình lại thấy rất là nhiều những cái tấm áp phích gọi là liên quan tới nhà nước ha. Nào là kêu gọi một quốc gia, một chế độ. Đặc biệt là thấy rất là nhiều những bức chân dung của các vị chủ tịch nước qua các đời. Nổi bật nhất vẫn là Chủ tịch Tập Cận Bình. Đây là con đường mà chúng ta sẽ tiến gần với cửa chính để đi lên trên cung điện Bố Lạc La Cung. Nhìn từ trên đây xuống thì mọi người sẽ thấy là Lhasa bây giờ đã rất là phát triển. Trong vòng cỡ thập niên trở lại đây thôi thì Lhasa đã trở thành một cái thành phố mà cơ sở hạ tầng, đường phố, đường xá rất là được đầu tư. Toàn là chung cư không à. Đường xá rất là hiện đại, phố phường thì tấp nập, chứ không như những gì mà ngày xưa mình đọc về Tây Tạng nữa. Có thể nói là một Tây Tạng đã xây mình thần kỳ, một bước chuyển vô cùng ngoạn mục. Đây là chúng ta thấy cái bức tường nguyên bản mà ngày xưa Bố Lạc La Cung được làm từ những bức tường như thế này. Đây là bức tường nguyên thủy nha. Sau này thì mới được xây bằng xi măng để chúng ta thấy đã là cao lên như thế này rồi. Ngày xưa thì Potala không có cao lớn như là bây giờ đâu. Từ vị Đạt Lai Lạt Ma thứ 5 trở đi thì được xây cao lớn hơn. Theo như lời khuyên thì ngày đầu tiên các bạn tới Lhasa thì không nên đi liền ngay lập tức lên cung điện Potala, bởi vì đoạn dốc rất là cao, không kịp thích nghi với độ cao cũng như là không khí ở trên này mà đã phải leo lên những cái bậc thang như thế này sẽ rất là đuối. Mình ở đây đã 2 ngày rồi mà vẫn chưa quen với cái độ loãng của không khí ở đây nữa. Đi phải rất là từ từ, thở nhẹ nhàng, thật sự tĩnh tâm lắm. Thiệt bên đây leo lên được cung điện Potala, một cung điện rất là cao. Và ở đây mọi người thấy là cung điện chia thành 2 màu rõ rệt. Một phần là Bạch Cung và phần thứ hai đó là Hồng Cung. Phần phía màu trắng gọi là Bạch Cung là nơi ở của những vị chính trị gia, còn Hồng Cung chính là nơi ở của những cái vị Đạt Lai Lạt Ma cũng như là phái đoàn tăng sĩ của mình. Mệt quá. Cung điện là một tòa nhà rộng lớn với những bức tường dày 5 m ở chân đế và dày 3 m ở đỉnh, cao 16 tầng, có hơn 1.000 phòng, 10.000 ngôi đền và 200.000 bức tượng. Vì là cung điện cao nhất thế giới nên nơi này tự hào có những di sản văn hóa, tác phẩm nghệ thuật phong phú.
Để thể hiện sự tôn kính đối với các vị lạc ma, người Tạng sẽ đi một vòng ngũ thể nhập địa xung quanh cung điện trước khi tiến lên đi vào trong. Cung điện được công nhận là di sản của thế giới và là kỳ quan của đất Tạng. Công trình này có chiều ngang là 400m và bề dày là 350m. Đạt Lai Lạt Ma và chính phủ của ngài chuyển đến cư ngụ tại Bạch Cung vào năm 1649. Ngoài ra ở bên dưới còn có một cái hang động, nơi mà đức vua Tùng Tán Cán Bố dùng để tọa thiền. Tiếc một cái là từ đoạn này trở đi bị cấm quay phim chụp hình để mà giữ thanh tịnh cho cung điện. Bạn sẽ không bao giờ thấy được nội thất bên trong ở trên mạng này đâu, thay vì là hãy đến chiêm ngưỡng trực tiếp. Ngay cả đài truyền hình quốc gia cũng chưa chắc được quay nữa đó. Người ta nói Potala lưu trữ một nửa số vàng của thế gian. Vào trong này thì mọi người sẽ phải kinh ngạc trước những cái bảo tháp khổng lồ. Mỗi bảo tháp như vậy nặng khoảng 3 tấn vàng, chứa nhục thân của các vị Lạt Ma. Ngoài ra còn có những tượng Phật bằng vàng và bộ kinh Phật được viết bằng tay đồ sộ. Những mạng Đà La được khảm vàng và châu báu quý giá, trong đó có mạng Đà La của vua Khang Hy và Càn Long dân cúng. Du khách sẽ đi qua những cái điện thờ trang nghiêm, thấy được nơi ở sinh hoạt của các vị Lạt Ma tiền nhiệm. Vì vậy mà mọi người hãy đến tự chiêm nghiệm nha, vì mình không thể quay được ở bên trong rồi. Và cảm giác rất là thần thánh, rất là linh thiêng khi mà được viếng Bố Lạc La Cung. Cảm giác giống như là được đến lối âm tự vậy đó. Ở trong đó thì mình rất là cảm động, rất là có xúc cảm khi mà được đứng trước những cái bảo tháp mà chứa nhục thân của những cái vị Đạt Lai Lạt Ma tiền triều, tiền nhiệm. Và bây giờ thì mình sẽ đi xuống dưới. Wow, từ đây thì mình có thể nhìn thấy cái Bố Lạc La Cung rất là khổng lồ, bức tường rất là cao, được sơn vôi, toàn là màu trắng thôi. Trở lại với hành trình rước công chúa Văn Thành đến Thổ Phồn, lúc này thì đoàn tùy tùng đã tiến vào cao nguyên Thanh Hải với độ cao là trên 4.000m, trời gặp bão tuyết, lạnh giá. Với không khí cực kỳ loãng ở đây, để dưỡng sức thì đoàn phải di chuyển cực kỳ chậm. Với sức nặng của pho tượng Phật Bắc Tuế Đẳng Thân, không dễ để mà đẩy lên các sườn núi dốc ở đây. Người ta nói muốn đến được dưới đất thánh thì các chư thiên sẽ tạo ra nhiều thử thách. Nếu lòng người thành tâm thì sẽ vượt qua được những khó khăn. Dễ gặp nhất đó chính là kiếp nạn về thời tiết. Phái đoàn của công chúa nhà Đường đã gặp phải cơn cuồng phong và lở tuyết. Bão tuyết như muốn lấp hết mọi nỗ lực của đoàn tùy tùng. Nhưng rồi điều kỳ diệu cũng tới. Nhờ công chúa thành tâm nguyện cầu, kinh chuyển Pháp Luân sẽ đến xứ Tạng và các nhà sư hộ niệm nên thời tiết trở nên thuận lợi hơn. Phái đoàn tiến gần hơn với kinh đô Rasa với sự chào đón nhiệt tình từ bá tánh Thổ Phồn. Ngày nay thì pho tượng huyền diệu này được tôn thờ trong Đại Chiêu Tự ở thủ phủ Lhasa. Để chiêm ngưỡng tôn tượng thì mọi người có thể xem lại vlog tập trước. Sau khi tin tức mà công chúa Văn Thành bình an tới Rasa thì bá tánh Thổ Phồn vui mừng khôn xiết. Còn tổ chức đại hội để mà chào đón nàng dâu tới từ thành Trường An xa xôi. Và với người Tây Tạng thì họ cũng rất là tôn thờ Tùng Tái Cán Bố là vị vua đầu tiên của vương quốc Thổ Phồn. Ông cũng được xem như là chuyển luân thánh vương, gọi là Pháp Luân Thánh Vương. Và hai vị thê thiếp của ông đó chính là
một người đến từ Nepal cũng như là và công chúa Vân Thành của thời nhà Đường cũng được xem như là được gọi là Đa La Bồ Tát. Công chúa Vân Thành lâm hạnh cung điện Bố Lạc La Cung, quyền lực của bà chỉ đứng sau hoàng hậu đến từ Nepal mà thôi. Còn tôn tượng Bát Tuế Đẳng Thân được thờ trang nghiêm trong Đại Chiêu Tự cho tới ngày nay. Mối liên hôn này đã nâng tầm quan hệ Hán Tạng lên một cái tầm cao mới. Công chúa Vân Thành mang theo nhiều loại lúa giống và chỉ cách canh tác nông nghiệp theo Đại Đường, nên sản xuất lương thực được tốt hơn. Công chúa và tỳ nữ của bà cũng chỉ cách dệt tơ nhuộm vải, làm nghề dệt len ở đây cũng phát triển thay vì cứ mặc da thú như hồi trước. Công chúa còn khuyến khích người dân xây nhà định cư thay vì du mục ở trong những cái căn lều thô sơ. Trước đó thì người Tạng không có văn tự, bà còn gợi ý cho nhà vua tạo ra chữ viết riêng. Lịch pháp cũng bắt đầu được sử dụng theo Đại Đường, dựa vào 12 con giáp và 60 giáp tý để tính toán thời gian. Đến khi Cao Tông Lý Trị lên ngôi, sắc phong cho Tùng Tán Cán Bố làm phò mã đô úy, còn Kim Tây Hải quận Dương. Đây chính là tu viện Paponka, một trong những cái tu viện cổ nhất ở Tây Tạng, cách trung tâm là khoảng 8 cây số. Vua Tùng Tán Cán Bố đã cho xây tu viện này vào năm 643. Ngày xưa thì chính điện có tới 9 tầng, là nơi hành thiền của nhà vua. Chính tại nơi đây thì Tạng Dương và quan văn của mình đã sáng tạo ra chữ quốc ngữ Tây Tạng. Ngày xưa thì Ngài Liên Hoa Sinh cũng từng hành thiền tại đây. Sau một thế kỷ, Ngài Liên Hoa Sinh đến từ Ấn Độ, là một người sử dụng thần thông và pháp thuật. Đây chính là hang động ở bên dưới chánh điện, nơi chuyển luân Thánh Vương Tùng Tán Cán Bố dùng để tọa thiền. Nhờ thiền sâu mà Tạng Vương đã vẽ ra được những cái miêu tả cho cung điện Potala và tiến hành xây cất sau đó. Anh hướng dẫn viên còn giới thiệu 2 bức phù điêu huyền bí, đó chính là hiện thân của Ngài Bồ Tát Văn Thù và Đại Thế Chí trên vách đá. Đặc biệt là phù điêu này không phải do nhân tạo mà là tự hình thành nên. Ngoài ra ở đây còn có một cái tảng đá cảm duyên do Ngài Liên Hoa Sinh gia trì để mà truyền năng lượng cho ai có duyên tới đây. Anh hướng dẫn viên còn kể về một cái trường hợp kỳ lạ là đoàn hành hương người Thái do anh dắt trước đó. Có một người vừa bước vào trong hang thì lại có thể nói được tiếng Tạng, dù trước đó người này chưa từng tới xứ này bao giờ. Ở xứ mình thì mọi người sẽ thấy là người ta ai cũng cầm điện thoại, nhưng mà tới Tây Tạng thì mọi người sẽ thấy là người dân ở đây chỉ cầm kinh Pháp Luân thôi. Dòng kinh luân như thế này xoay chuyển giáo lý của Đức Phật đến để mà hộ trì hộ pháp cho tất cả chúng sanh. Ai cũng biết là thế giới có 2 cực, cực Bắc và cực Nam, nhưng còn một cái cực thứ 3 của thế giới, đó chính là Tây Tạng. Và mình đang đứng đây, đó chính là nơi cao nhất trên thế giới. Nơi này cái gì cũng thiếu hết, đặc biệt là oxy. Bởi vậy mà lên đây có rất là nhiều người sợ lên Tây Tạng, bởi vì không có oxy mà thở. Nhưng mà ở đây có một cái nguồn sống rất là thiêng liêng, đó chính là nước. Nước của Tây Tạng cung cấp cho rất là nhiều những khu vực xung quanh, từ Ấn Độ, Nepal cho tới thậm chí là tới Việt Nam và Đông Nam Á. Đó chính là nguồn nước của sông Mekong, sông Lan Thương và sông Trường Giang nữa. Nơi đây được gọi như là nơi quy tụ của những bậc chư thiên. Có thể nói thì Tây Tạng là một nơi rất là cách biệt. Từ xa xưa, cách đây mấy trăm năm, có thể nói là một nơi rất là huyền bí. Bởi vì đến được Tây Tạng không phải là một điều dễ dàng. Và nơi đây chính là cao nguyên Thanh Tạng, đó chính là nơi mà có không khí sạch nhất trên thế giới. Và đây là phía mặt tiền chính, phía trước của cung điện Potala, đó chính là con đường của tên là Bắc Kinh Lộ.
Khi đến Tây Tạng thì mình thấy cảnh sát, cảnh vệ cũng như là quân lính là khắp mọi nơi. Quân đội được bao vây rất là cảnh mật, đặc biệt là trong khu Bắc Co được gọi là Bắc Giác. Và mọi người thấy ngay tại chính điện của Potala, và đây chính là một cái khuôn viên gọi là quảng trường, có bức hình của 5 vị chủ tịch lãnh đạo của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Thì hồi đó mình có từng xem một cái bộ phim tài liệu về việc tái sinh của những vị Lạc Ma. Và phía trước đây đó chính là tầm nhìn tổng quát của toàn thể cung điện Bố Lạc La Cung hả? Một quảng trường rất là rộng lớn. Và mọi người thấy những tấm hình mà người ta chụp có một cái bức hình phản chiếu giống như là một cái mặt gương gì đó, tưởng đâu là ai cũng tưởng đâu là một cái mặt hồ rất là bằng phẳng, nhưng mà thực ra đây là bí kíp chụp hình. Tới đây thì chúng ta ngoài những cái nghi thức của người Tây Tạng đó là ngũ thể nhập địa, còn thấy nghi thức chụp hình của những người Hán là chổng môn chụp hình, chu mông chụp hình chứ lộn. Đây là những cái mặt kính mà lót ở bên dưới sàn của mặt quảng trường để chúng ta chụp một tấm hình phản chiếu lên trên, cũng rất là đẹp. Mình thử chụp một tấm rồi. Mọi người tới đây thì nhớ làm một bộ ảnh hen. Ở trên Tây Tạng này cao nên trời tối rất là trễ nha. Bây giờ là 9 giờ tối rồi mà mới bắt đầu là gọi là hoàng hôn thôi. Và bây giờ mình mới biết là cung điện Potala in trên tờ 50 tệ của nhân dân tệ nha. Bởi vì thấy người ta chụp hình rất là đông. Ban đêm và ban ngày đều rất là đẹp. Wow. Mọi người tới đây vào ban đêm nhé. Có thể thấy được cung điện Potala. Trời ơi, rất là cực cỡ, quá trời cực cỡ luôn. Trời ơi, gì mà tao bu lại dữ vậy? Quá trời người bu luôn nè. Pháo lên hả nha. Mua pháo nè. Còn nước pháo không anh? Thấy lâu quá chưa thấy nước pháo không? Quay đi đâu, quay đi đâu? Đẩy ra quay kìa. Chưa để nó vào cái bụng kìa.
Show Văn Thành Công Chúa cực kỳ thành công của đạo diễn Trương Nghệ Mưu kể lại câu chuyện tình yêu và hành trình đi từ Trường An tới Ra Xa của nàng công chúa nhà Đường tới Tạng Dương Tùng Tán Cán Bố. Show diễn này cực kỳ hoành tráng, với giá vé mình mua là gần 2 triệu đồng. Nếu có tới La Sa thì mọi người nhớ đi coi nha. Lại là một cái show diễn nữa của đạo diễn Trương Nghệ Mưu. Trời, không lẽ bây giờ đi check-in tất cả những cái show của Trương Nghệ Mưu sao trời? Không ngờ đây cũng là đạo diễn Trương Nghệ Mưu sản xuất luôn. Nói chung là rất là hoành tráng. Nhưng mà giá thì hơi đắt thôi, rất là chát. Về 580 tệ, gần 2 triệu bạc lận. Số lượng diễn viên đông ngang ngửa với khán giả luôn. Cảnh đồi núi, trời rất là lạnh. Quá trời đông diễn viên rồi. Hoàn cảnh thì đổi liên tục luôn. Bye bye, chào tạm biệt. Vậy là chúng ta lại biết thêm lịch sử về hai nhân vật rất là được tôn kính ở Tây Tạng. Hai người ở với nhau được 10 năm thì vua Băng Hà và không có hậu duệ. Bà sống quá phụ 20 năm tiếp theo rồi mất ở tuổi 52. Hai vị này đều được phong thánh vì mang Phật giáo vào Tây Tạng. Những cột mốc quan trọng của lịch sử Tây Tạng: Tùng Tán Cán Bố liên hôn công chúa Văn Thành vào thế kỷ thứ 7. Thế kỷ thứ 8, đạo Bon trở dậy bức hại Phật giáo, thổ phồn tan rã. Vào thế kỷ thứ 13, thần phục Mông Cổ, quy thuận nhà Nguyên, các Lạt Ma lãnh đạo trong 500 năm. Nhà Thanh cai trị Tây Tạng cho tới năm 1950, Trung Quốc tuyên bố chủ quyền. Năm 1965, thành lập khu tự trị Tây Tạng và được xây dựng rất là nhiều tàu đường như là ngày nay. Còn riêng phái Mũ Vàng thì họ sẽ tái sinh, và trước khi viên tịch thì người lãnh đạo là vị Lạt Ma sẽ nói cho những cái môn đệ của mình biết là vào giờ đó, ngày đó và địa điểm đó thì hãy đến với địa điểm đó hãy gặp một người là gì chứ không nổi. Thì đó là vậy, đó là đến địa điểm đó gặp người đó. Gì đó phải mình không vậy? Nhiêu rồi tôi sợ công an kìa, công an phía trước kìa là chết. Công chúa Văn Thành của thời nhà Đường cũng được xem như là Đa là gì? Đa là Như Lai hả? Được gọi là Đa là Bồ Tát. Rồi. Và đây chính là một ngọn núi của tên là Nam Sơn. Mọi người nhớ tới đây nha, lên ngọn đồi Nam Sơn này đừng có đem drone theo, bởi vì đem drone vô là bảo vệ không có cho leo núi. Đây mọi người sẽ thấy cung điện Bô Tà La, toàn cảnh rất là huyền diệu. Cung điện cư ngụ của vị Bồ Tát Quan Thế Âm. Ôi, đây lên trên này, từ từ cung điện sẽ hiện ra trước mắt chúng ta. Wow, đó, Bô Tà La. Rất là đông người tới đây. Buổi sáng là đẹp nhất bởi vì mặt trời sẽ chiếu thẳng vào cung điện. Còn nếu mà lên đây buổi chiều thì không có thấy gì nhiều đâu. Wow, đã quá, thời tiết thật là đẹp. Nói gì qua nè ta? Thôi phải nói gì à?